Đây là ngôi chùa Thích Ca Phật Đài tại Vũng Tàu. Này nha, nhóm Bolero đi Vũng Tàu đi chùa. Đi đâu chị Hằng? Chào khán giả, hôm nay tới chùa Thích Ca Phật Đài. Nay Hằng Liệu đi chùa Thích Ca Phật Đài là địa Vũng Tàu. Thấy tôi đẹp không? Tháo có trang ra tao mới biết đẹp. Đây là hút trang sao đẹp. Tháo trang ra nè, giới thiệu là Hằng Liệu, Hằng Liệu. Rồi. Phật Đài quá không? Phật Đài đúng rồi. đây là toàn bộ của công viên nghe cái cổng lên chùa bằng một bên là tiếng Anh, một bên là tiếng Việt. Đây là cái cổng đi lên. Đây, cổng đi lên có cái đây. Lần đầu mà Long cũng đi tới đây luôn. Quay lá. Nhưng mà nó lắm luôn trồng tự nhiên luôn. Đây là đường đang lên chánh điện. Không có chuối không à? Để ở ngoài bằng đá định tâm. Xong vô.
xếp để đi vô lại Phật. Qua luôn. Đây là cầu thang đi lên trên, để mình lên mình trên đây coi. Đây có một bức tượng Phật rất là to. Đây là ngôi chùa có mang tên là Thích Ca Phật Đài nha các anh chị cô bác. Tượng Phật rất là to. Cái mẹ chụp hình nè. Nghỉ chơi đi ra luôn á. Rồi. Đi đây. Rồi một Phật đi. Rồi. Phía xa xa kia là thành phố Vũng Tàu, biển ở bên đó. Và đây là ca sĩ Kim Anh. Ơi. Đây bây giờ là trong nhóm đây. Chỉ để đưa đây đưa điện thoại đây. Chụp ngay đó. Rồi, xin vô cho đây vô chưa? Em tắm ra. Đâu? Thiết kìa, con chạy thiết nữa, chụp đổ màu vậy. Xây mặt qua đây nè chị. Đi, đưa nón em hả? Má ôi gì ghê vậy? Xuống đi hai người yêu xuống đi. Nè, kìa, anh chỉ nắm tay xuống thấy ghét ghê không? Mới quen nhau anh hai nắm tay dần
là bên ở đây có một cái tháp rất là to, rất là cao luôn. Ra đây là những có con sông, phía xa xa kia có một cái con sông, bên kia là những cánh đồng ruộng, đó là những cánh đồng ruộng. Đây là phía những con sông này, có những cánh đồng ruộng, tàu ghe này đang đậu dưới đó, thấy không? Phía xa xa dưới đó những cánh đồng ruộng là những cái tòa nhà, những cái công trình đang xây dựng. Và phía xa xa ở gần kế bên là có nữ nghệ sĩ Kim Sơn ra chưa? Đây đi qua đây một vòng để cho các anh chị và các cô bác xem. Lâu lâu Lâm mới có dịp đi thôi, rồi là Lâm đi làm suốt à, không có dịp để đi quay. Hôm nay là lễ, hôm nay là nghỉ lễ cho nên là được đi. Mấy anh chị cô chú rủ đi cho nên là mình đi. Phật. Bên đây nó cũng có một ngôi chùa bên đây nữa ta, chùa Hậu Pháp. Đây, bên này cũng có một ngôi chùa. Sau cái ngôi chùa này ở trong sau cái ngôi chùa này cũng có một cái ngôi chùa nữa nè, mình mới phát hiện ra luôn. Nó liền vậy. Đây là để là chùa Hậu Pháp. Rồi mình sẽ đi xuống dưới kia, sẽ đi xuống.
xuống dưới là mình đi qua bên ngôi chùa Hộ Pháp mình mới vừa nói nãy đó, đi qua bên chùa Hộ Pháp nè. Ở đằng trước là nó để là cái ngôi chùa là gì, Thích Ca Phật Đài, nhưng mà ở sau đi dàn vô sâu vô đây là có một cái mẫu để đây, một ngôi chùa là để là chùa Hộ Pháp tại Vũng Tàu nha. Ngôi chùa này nằm tại Vũng Tàu. Mình đi vô trong, ở đây mình không có nói chuyện được nhiều, không có nói chuyện lớn tiếng được nhiều, đây là chỗ uy nghiêm mà, nên mình chỉ nói nhỏ nhỏ. Thầy cũng đang tụng kinh nữa. Chụp cho cần tay ca sĩ với chụp đẹp đẹp nha. Đó là ca sĩ rồi. Rồi nha nè. Đứng im. 2 3 chụp nè, 2 3 chụp một tấm nè. Cái đó. Nhớ đây là nhiếp ảnh gia. Danh ngó đâu trời Hương. 2 3 chụp. Ủa nãy giờ video hết trời. Đó. Đây là cái xa này sông đó, hình như là sông, miếng sông nó chạy ra biển. Đó. Ngoài kia xa xa ngoài kia những ngôi nhà sau kia là những cái biển. Rồi giờ mình chuẩn bị đi ra, lên xe đi ra ngoài biển. Gì? Đâu? Linh Chi hả? Linh Chi hả? Phải không? Linh Chi ngàn năm hả? Ừ. Là ngàn năm nó mới có một cái này hả? Đúng rồi. Rồi chị An đi từ trường Sách Bác Lão á. Giá hàng liệu.
Đợt này giờ ca sĩ nói gì nói đi. Thôi ca sĩ mệt rồi. Ca sĩ mệt đã đuối rồi. Đuối rồi. Từ một kia tới giờ diễn có diễn lại. Hết hơi. Để có sức nhận diễn nữa hả? Rồi nghỉ mệt đi chị chút thôi. Kìa, anh Tư sướng ảnh rồi. Chụp cái chuột cái kỷ niệm. Dạ. Chụp hình mà cũng có cái vụ đó nữa hả? Cái đồ chơi đem theo không có cái chân đế mình chụp á. Bỏ nhà. Phải có đem theo chụp chung luôn. Thôi là họ Lâm chụp giùm cái Lâm nhảy vô cái anh chụp tiếp. Em khỏi quay cũng được, em vô chụp. Gần hỏi em chụp cho. Em không có đưa mặt lên video được tại vì em đẹp quá. Giống Siko hoặc giống người ta hả? Em hả? Giống Siko hả? Trai em. Số không? Nghe lại là thấy chụp nào. Giờ mình đang trên đường đang đi xuống, đang đi ra ngoài chùa. Phải. Không, bây giờ bị gì quá trời vậy hả? bị pháo. Hôm bữa cái nồi thấy có thì bị đụng mẹ quẹt xe tương tự. Ông đi với bàn, ông bỏ bàn đâu à ông Tỷ? Hả?
Bà hàng đâu? Anh Trọng ơi, anh Trọng, anh Trọng. Trọng ơi, chơi chơi, bạn đi lạc đi dọn cái bả luôn, không cái bả luôn. Em biết đâu, em đi với anh để về dọn cái bả. Kè ở dưới kìa, đi dưới xuống dưới kìa. Chạy đi cho con phải dưới con ha. Mình phải đồ xuống bể. Đó. Thôi, clip này mình xin chào tạm biệt các anh chị cô chú ở đây nha. Hẹn mình sẽ hẹn một cái clip sau. Bây giờ mình sẽ quay về khách sạn thay đồ, tắm rửa cái nữa. Mình đi sẵn đi ra đây rồi, mình sẽ đi ra ngoài biển luôn. Xin chào tạm biệt các anh chị và các cô chú nha. Sao vô sớm rồi? Quá lạnh. Lạnh hả? Năm nãy giờ nó nở mà quá trời. Nở ra chứ nó không có teo lại hả? Nó không có teo, nó nở. Nở bự luôn. Bự lắm chà bá luôn nước.